Nè. Chị vật cài phép trong rồi nha. Chờ này. Xuống liền pin không. Rồi nghỉ đi. Bà hết. Bà, việc kịp nhông tí đâu. Thải giờ viên sật luôn cái gì. Để hành. Một mà đó. Ui, đam mê. Ơi. Ô, không được. Đây, cái hôm nay ô này mình phí không? Đi điên. Ô, thôm à. Ô, hợp kịp đây. Trời, ná. Nè. Cái đám. Nè. Ô, cái đám túm nè. Túm ở vô. Điên rồi. Ở đây ta có những tôn bị tích nha. Tôi quay nhận đặt kia. Khác đá chịu. Đâu ăn vây. Này, anh ăn với. Nghe tiếp sập chúng. Nghe đập ăn đấy. Đấy. Đó, liêng phía. Đang con ma đó. Rồi, mừng gì đấy. Việt Nam. What coming. Oh. Shit. Mồm. Làm bán này vô mình liêng. Mình phụ nghiệp. Làm nói nè. Chẳng đây nữa. Thử flo. Khu nam hay clear. Ngừng cái đam clear. Ôi. Chết hay là xảy ra clear đi. Rồi một kia khu cái đam đau phê thì đối đại trà nè. Đây là tia cái đam cho nói là sẽ đẩy cua chia na rồi là cái chia được phần thừa hay không một cái ốc ngồi vô chị nè cái đủ rồi tiếp đen chăm sóc là thò mà ba mặt mốc rồi dân sọc là thò ban pi một bay mốc của một kiếp đạm môn ở linh đây ban pli này một mốc hay là lo cỡ Khổ cái đam. rồi cô chị nào mẫu sau ăn pi một túi một pè